Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình làm cái video này thì để làm slime thách. Thì hôm nay người đồng hành với mình đó chính là Ngọc. Đầu tiên thì nguyên liệu thì mình làm. Đầu tiên là mình dùng là hồ nước. Tiếp theo là sữa tắm con gì. Cuối và không bò được anh. Con bò đúng rồi. Tiếp theo là nước, màu, tiếp theo là màu nước, tiếp theo là cuối cùng là dung dịch ra miệng, không và đồ đựng và đồ thái. Đó, rồi đó. Giờ mình sẽ bắt tay vào làm thôi. Let's go. Chờ mình sẽ cần đồ đựng và đồ thái trước. Một. Cái tên là hồ đồ vô thách mà luôn á. Rồi thách luôn á. Thì Nè này anh biết, tự sáng biết không rồi Sáng biết rồi. thua là sang người khác một việc. Bọt cánh đủ. Mỗi đứa che. ê Mỗi đứa che đâu. rất là thổi cá trưa luôn á. Mỗi đứa che đâu mà. Chưa mình lùm tự do luôn á, lùm đừng có trùng màu nha. Nguyên là có màu xanh lá cây với màu trắng luôn. Ok, cho mình sẽ chưa đến giờ mà mở nắp rồi nè. Nhắm màu hơi bọt cái nào nhép chơi nhép rồi. Ủa nhép nói trời Gì đấy má. Ê kìa đà mua lăng nhiều đi. Lần nhỏ thích. Không ngờ anh beo đúng á. Bắn nhiều mày. Là giấy nó ok hơn nữa. Mà nước trống bình đi Quyên, trống bình đi. Bình này à. Trống bình keo á, lên nước tụi thôi. Không mình ngu ghê trời. Bao. Bỏ trước coi. Trống bình cho đỡ sạch bình. Hơn bình nước nha Quyên. Bình rưỡi đó Quyên. Ha, ít đừng đổ nhiều quá thành sự ảnh hưởng nữa. rồi. Bây giờ mà Chỗ ta. bây giờ mà dầu không, bây giờ mà cơm không, bây giờ mà xanh nó cay. Thôi có rồi. Cái này bây giờ mà dầu Cho một cô ăn nước biển đi Quyên. Bỏ màu xuống còn nha các bạn. Sẽ dùng màu cam, orange, màu vàng. Tập sẽ dùng màu vàng. lắm ta. Này như đây nè, thấy cầm nước nè. Ngờ với nướng Quyên. Nhu Màu cam orange. nói cái này nè. Màu cam sẽ dùng chừng này. Để em đó cũng Tính là cái muỗng của Quyên luôn á. Tính là cái muỗng của Quyên á. đúng rồi ha. Tính rồi hồi nãy kêu nó Kèm cái Quyên. Nè Quyên bỏ mấy muỗng thử. tính rồi đây là nó bóng chặn luôn á. Nên nước giờ còn bò. Má dầu Bò. bôi dầu Không ngờ bà không trống bình. nhưng mà bôi dầu cháy.
Nam giặt vậy? Điên rồi. Không giặt. Nhiều nước mà. Chỗ của mày nè. Bán nát đợi quên nghề có thúc đổ đó. Thời lúc đó mà đậm thì để không xíu nữa mà không thì không. Mà lợt đi cho nó đẹp. Hướng dẫn Omo liền. Omophonic. Mà cô không đẹp đi. Mà giờ cũng đẹp. Thành giọng đi. Olé. Hello. Lé không ngờ luôn. Ôi, cắt cái bình dung dịch đi. Rồi nhỏ mấy dòng, nhỏ mấy dòng. Không, đây nè. Móc chân này, móc chân này. Từ từ thôi, móc từ từ. Móc cho. Nguyên lộn kìa thổ kìa. Nguyên lá nó hoài kìa. Đừng có hoài cái nơi rồi mà. Không sao đâu. Rớt đồ á. Rồi. Chấp luôn. Nước lạc mà ma dung dịch ra miệng chết luôn rồi đấy. Đúng rồi đó. Thôi tránh nó. Áp dụng nữa. Rồi, ok, cái răng nữa. Ê, 30 cây ba sẽ làm lắm nè. Tao nhớ bà 7 nước. Nhiều quá, bỏ từ từ thôi. Em không ngờ quên nhiều nước em ngủ. Cho nên mình không lo đi cả. Không cái gì luôn rồi đúng không? Tôi bỏ nhiều nước quá. Nhiều nước là không thành công. Rồi, ra ngoài miếng kẹo Cái này rồi. bỏ cái chân cho mình quá nè. Cái này miếng kẹo rồi. Đúng rồi đấy. Nó không chịu. Cái nặng cái miếng không rồi hệ. Ê, mình phải bỏ cái này ra trước nè. Quên, thôi kệ. Bà xí rồi. Kệ. Không rồi cái Nhiều quá. không rồi hệ thống cấm rãnh gì hết trời. Kệ cho nó thơ. Thơ. Thấu nó nồng giờ. Không lòng đâu. Đưa đi. Nó thơ. Bộ cái này trước bố hết rồi. Rồi bỏ lên đi thở một hay dòng này. Hay dòng này được. Ừ. Rồi giọng đi. Để không rồi cái hệ thống. Ba cho tôi mượn. Bãi Đây cho tôi mượn. Ê đó không rồi hệ thống cấm rãnh gì hết trời. lại. Rồi đây biết hậu môn mới rồi. Thổ đang không rồi hệ thống cấm rãnh gì hết chị thổ hoài biết hậu môn mới rồi. Không. Vào. Á được. Ra chúc mà cô mà. Không tin được luôn á. Thổ. Đây bỏ nhiều nước á. Đúng rồi đấy. Mày được Bỏ nó vô nè. anh luôn cái là chắc luôn rồi. Lái đi. Gọi đây. Đạt rồi là mấy ta đạt. Chiều ra chiều làm chiều lại. ba tháng mấy người lấy bả tốn tí. Tốn. Trống thiết à? Ê. Được. Trống thiết đi nào. Tôi xuống hàng chân vậy là đau bụng. Lộn gì? Ê. Thì chắc Thổ tí là vui khổ mày. giờ bè. Thổ có cục kia này thổ. Đó thành xe rồi đó. Chưa bò. Gần thành. Cái gì mất mùi thơm ở đây? Cái gì là cái gì? Cái gì là cái gì? Cái là của Thân ghê. Ê, tao quại rồi nè. Tao quại rồi nè, không rõ thổ. À, Không, tôi có mượn uống mà. không ai không? Vì sự sống slow không ai không? Lộn gì? Bỏ bố. Thì Bà không biết Quyền có bí kíp cho tiền à? Bơ khá là cứng. Nhưng mà màu vàng cũng khá là đẹp đó. Thơm đừng lại. Ba rửa luôn cái hổ luôn ba. Thơm lắm mà nó cứng quá. Còn slam có anh Nguyên này. Đồ dữ không? Còn ra là slam lỏng mà cái riêng chị bơ là slam
hơi bị đèn rồi đây. Thì đây là slime của mình. Đây, đi tay hết rồi. Slime của mình khá là lỏng, như độ lỏng ấy mà. Chiên. Wow, khá là mềm. Slime của mình khá là dẻo và mềm. Slime của Quyên sẽ nè. La cái tay đi kìa mới rời vô slime. Wow, dẻo. Nhiều nước quá. Cái Quyên dẻo, cái này dẻo dễ sợ luôn á thì á. Ôi là bà lấy cái đóng hũ rồi bà. Ngon bà rửa hay không? Cháy. Cứng mà. Như cục axit ở nè, như xích, như cái quần. Nè, bọc thổ nè, mà con này chưa. Dễ không? Dễ không? Nó bà mua bà lượng cũng cứng. Không hờ luôn á. Xuống à. Nhầm cái xíu nước cho. Hết chưa, nước rồi. Chị. Ít nước thôi. Thứ này nè. Nếu mà các bạn làm ít nước, slime của các bạn sẽ bị cứng, giống như một chị bơ. Đưa hẳn tự nhiên. Cho thử slime. Cái này Như sấy. cục xích. Cái này sấy thành slime lỏng. Đúng rồi. Sấy thành cái đó. Bữa nó bao bà thổi lộn nó thôi slime lỏng. Nè, cái này cũng giống slime lỏng dễ sợ luôn nè. Cái Quyên giống hệt luôn. Cái này Đó là của là mình. slime lỏng nữa. Độc đáo. Có 1 không 2. Chỉ có 1 chứ không có 2. Ok, Đại, chỉ đây. cho mình sẽ làm tiếp. Mấy phút rồi, chờ mới 11 phút cho mình sẽ làm tiếp. Lộn ba, để Quyên lộn, đừng có cho ba lộn. Đưa đây. Đưa cái cục họ đây. Nó giỡn lộn ăn, Đưa cái này. đây. Đưa. Ê, chờ mình ta thử ít cái này thử vô ràng. Én thành slime rồi này mi. Cái nã chừng thành luôn á Quyên. Cái hả? Không ngờ luôn á. Nó hồi đi. Đến cấp liền. Ba lồn nửa hộp thôi. Nướng hũ à. Để chờ cho cô ta lồn bằng tiền. Không, Không mà cô giòn lồn bên bằng nữa. Mình làm Bảo này ngồi ở trong Quyên lồn nữa. Đó. luôn nữa hả? Đây là một bình của mình. Sẽ đổ vào cái cốc của Nghe lồn không? Lồn nữa không? Nó dính hết rồi nè. Thấy trăng cái ta liền. Nghe lồn nữa không? Đúng đỏ luôn Quốc, đúng đỏ luôn. Ấy da. Lồn Quyên nữa không? lồn nữa ăn. Đỏ. Đã thích cho. Dầu. Sờ lá cái muỗng múc lại. Con nó. Cái muỗng múc lại. Chạp la rồi. Rồi mình sẽ đổ ok đó. Hay là nó không biết ơi lùm nhanh hơi luôn á. Quyên. Ba. Quyên lùm chóc luôn á. Nhưng mà ông lồn thành nhất. Mình sẽ kia dân trì bỏ nhiều nữa. 3 ngày bên nhá kiên trì nha. Để tính rồi Quyên lồn một cái một bình mà nhiều hơn gấp đầu mấy người luôn á. Tính ông nhiều hơn má luôn á gì? Hả? Tính ông nhiều Tính rồi hơn cái má cục của bà thổi nhiệt cái cục phần luôn á. Bỏ vô nước kìa. Đóng ra cho nó đóng nước mà. Tính rồi Quyên không lồn. Bao nhiêu nước lên ba. Ba lên trón hết bình. Trọng nó còn phải là cái nhỏ. À, đúng thứ chuyện. Ra đi đứa chơi ba đăng. Đang nhiều vô đấy nghe. Đã ít quá trời nó sẽ không đã nè. Trời đó, nhiều lắm nữa. Khó này nha, nữa này nha. Bộ con phò chứ. Quyên bơ của Nguyễn có nhò kìa. Nghe con nói đi nè. Cờ sát. Ole. Cờ sát. Đừng nhanh lên. Yêu nữa rồi. Phần đi phần.